rất nhiều năm tháng, mẹ đưa mình đi đây đi đó khắp mọi nơi, thì đây là lần đầu tiên mình được đưa mẹ đi ra nước ngoài. Bây giờ mình đang trên đường ra sân bay để đi Lệ Giang. Là lần thứ hai mà mình đi Lệ Giang. Lần đầu là vào năm trước, nếu như mà có theo dõi trên cá nhân ở Lệ Giang chưa xong luôn. Nhưng mà lúc mình đi vào năm trước á, thì mình thấy cái cảnh ở đó rất là đẹp, hoa rất là nhiều, rất là đúng gu của mẹ mình, nên là mình nói là năm nay nhất định sẽ dắt mẹ để đi đến chỗ này. Chuyến này thì mình sẽ không đi tự túc như mọi khi, mà mình sẽ đi tour, sẽ đi chung với gia đình, nên là mọi người cùng theo dõi vlog lần này của mình nha. Và đây là bạn đồng hành nhỏ trong chuyến đi lần này của mình. Chào cô chú đi. Chào cô chú. Mình đang có mặt ở phòng chờ, bây giờ sẽ ngồi đây một xíu rồi chờ tới giờ nó mới bay thôi. Thật sự là cái phòng chờ này là mình hay chọn cái phòng chờ này tại vì nó gần cái cửa đi á, nó nằm ở cửa số 17, là còn phải nếu mà đi những cái phòng chờ kia thì phải đi hết cái dãy này. Dãy này. Chuyến bay của nhà mình hôm nay là một chuyến bay thẳng từ sân bay Tân Sơn Nhất bay đi Lệ Giang, sẽ mất đâu đó tầm 3 tiếng 30 phút. Thời gian ở Trung Quốc thì nó sẽ chạy trước mình 1 tiếng đồng hồ. Do mẹ mình đặc thù là giáo viên ấy, nên là chỉ có thể là đi du lịch vào những ngày hè thôi. Cũng rất là may mắn bởi vì cái khu vực Vân Nam này á, dù là mùa hè thì thời tiết cũng rất là dễ chịu. Đẹp quá. Hạ cánh xong làm thủ tục các kiểu thì nhiều đoạn quá, xong rồi đoàn sẽ đi ăn cơm nên là mình cũng không quay được gì hết. Bây giờ về phòng khách sạn xong rồi á, mới đặt thêm một xíu đồ ăn khuya ăn rồi đi ngủ, kết thúc ngày đầu tiên. Ngày mai là 7 giờ là đoàn mình đã tập trung ăn sáng rồi, nên thành ra là mình sẽ tranh thủ đi ngủ sớm luôn. Đây mình đang ra để lấy đồ ăn đây. Mọi người biết em đã mua cái gì không? Ta ta, tôm hùm đất. Lần trước năm rồi á, mình đi Trung Quốc 16 ngày là mình đã bị ghiền món này, nhưng mà về không kiếm được cái vị giống như vậy. Cái vị nói chung là rất là thích luôn, ăn rất là khác mà mua ở Việt Nam. Nên là mình sẽ, ngày đầu tiên mình qua đây mình sẽ mukbang tôm hùm đất nha. Tôi lại quanh xuống một lần nữa, tại vì tôi quên là tôi còn một ly trà sữa chưa lấy nữa. Hai thố này là một 77, combo này là 77 tệ. Nó sẽ cho mình sẵn mấy cái bao tay luôn nè. Bây giờ mình sẽ mukbang nha. Sau khi ăn xong á, thì buồn ngủ quá rồi, nên là chắc mình kết thúc ngày 1 ở đây. Hẹn mọi người vào ngày mai đoàn mình sẽ bắt đầu đi chơi như thế nào, gia đình mình sẽ đi chơi như thế nào. Mình sẽ vlog ngày 2 cho mọi người nha. Bye bye. 我不要。
Kể lại một xíu á, là vì sao đây là lần đầu tiên mẹ mình đi nước ngoài nha. Ngày mình còn nhỏ thì tới hè á, là trường sẽ tổ chức cho giáo viên đi du lịch. Thế là mình cũng được đi ké cùng mẹ. Nhưng mà trước giờ thì mẹ mình chỉ có đi du lịch ở trong nước thôi. Cũng muốn được trải nghiệm để đi du lịch nước ngoài. Nhưng mà tầm chục năm trước á, khi mà mình với mẹ làm hộ chiếu sẵn để chuẩn bị đi Thái Lan lần đầu tiên, thì bất ngờ là mẹ mình bị tai nạn xe. Vài năm sau khi mà sức khỏe ổn định hẳn á, thì lúc này mình lại đang đi học đại học ở thành phố. Thế là quên bẵng luôn cái chuyến đi mà hai mẹ con dự định là sẽ đi cùng nhau. Mẹ mình á, đi chơi thì lúc nào cũng muốn là có mình đi cùng hết. Có rất là nhiều lần mình nói với mẹ là hay thôi mẹ cứ đăng ký đi cùng bạn mẹ đi. Nhưng mà mẹ mình cứ chần chờ mãi. Và rồi hôm nay cuối cùng thì mẹ cũng có thể cùng con gái đi đây đi đó ở nước bạn rồi. Ơi. Ta ta. Rồi mẹ chạy trước đi. Hôm nay mình thấy cái xe đạp bằng cái chày nè. Điểm đầu tiên là Hồ Nhĩ Hào nhỉ? Hồ Nhĩ Hải. Hào nhỉ hảo biết biển. Thấy không? Nè. Mình đang đi dạo vòng thành cổ Đại Lý. 元朗正宗过桥名店，36年老店，欢迎纪念品尝。Phía sau là mẹ của mình. Đi tour rất là gấp gáp luôn á, kiểu mỗi chỗ nó chỉ có 1 tiếng đồng hồ thôi, nó không phải là cái gu mình hay đi á. Nhưng mà thôi cố lên, tại vì đi vì phụ huynh mà. Mình sẽ quay sơ một vòng đầu thành cổ vào nha. Con thấy chỗ nào hồi nãy có cái tấm vải mà cái tấm vải nhộm á, nhìn đẹp lắm, ở đâu rồi ta? Rồi đi lên con. Để con thích mấy chục ngàn. Đấy. Rồi mấy con mấy đôi gì? Chia chia.
Ta thanh mai với lại Việt Quất là với cherry là mấy cái mà mình rất là thích mua khi mà mình đi Trung á. Điểm đến đầu tiên của ngày thứ ba là khe Hổ Nhảy, một trong những hẻm núi sâu và hùng vĩ nhất nằm giữa Lệ Giang và Shangri-La. Nơi đây nổi tiếng với dòng sông Kim Sa chảy xiết giữa hai dãy núi cao sừng sững. Mọi người có đoán được vì sao nó tên là khe Hổ Nhảy không? Theo truyền thuyết kể lại thì khe Hổ Nhảy xuất phát từ câu chuyện một con hổ đã nhảy qua đoạn sông hẹp nhất để thoát khỏi thợ săn, và đó cũng là lý do nơi đây có cái tên rất là đặc biệt. Thành cổ Độc Khắc Tông hay còn gọi là thành cổ Ánh Trăng là một trong những thị trấn Tây Tạng cổ nhất ở Trung Quốc với lịch sử hơn 1.300 năm. Nổi bật nhất ở đây là chiếc kim luân xoay khổng lồ, biểu tượng tâm linh của người Tây Tạng. Người ta tin rằng mỗi vòng xoay mang theo những lời cầu nguyện về bình an, sức khỏe và may mắn. Đứng giữa không gian này, mình cảm nhận được sự yên bình rất đặc biệt. Nếu nhà mình đã đến với Shangri-La thì không thể nào không nhắc đến tu viện Tùng Tán Lâm, tu viện Phật giáo Tây Tạng lớn nhất tỉnh Vân Nam.
chỉ là một điểm du lịch, nơi đây còn là trung tâm tôn giáo quan trọng của cộng đồng người Tạng ở Shangri-La. Khi bước vào bên trong, mình cảm nhận được bầu không khí rất khác. Mùi hương trầm thoang thoảng, tiếng tụng kinh vang lên giữa không gian cổ kính, khiến mọi thứ trở nên bình yên và trang trọng hơn rất nhiều. Theo cá nhân mình quan sát được thì bạn rất dễ bắt gặp hình ảnh của các tăng sĩ vẫn còn đang sinh sống, học tập và thực hiện các nghi lễ truyền thống ở nơi đây. Giữa không gian linh thiêng và bình yên này, điều mình mong nhất không phải là may mắn và tài lộc, mà đơn giản là có sức khỏe để mình và mẹ có thể cùng nhau khám phá thêm thật nhiều vùng đất mới trong tương lai. Sau khi tạm biệt vùng đất Shangri-La linh thiêng, đoàn nhà mình sẽ quay trở lại Lệ Giang xinh đẹp và sẽ có một buổi tối trọn vẹn trong phố cổ Lệ Giang. Nếu có một nơi mình muốn mẹ tận mắt thấy nhất trong chuyến đi Vân Nam này thì đó chính là núi tuyết Ngọc Long. Ngọn núi này cao hơn 5.500m so với mực nước biển và quanh năm được bao phủ bởi tuyết trắng. Điều đặc biệt là dù mình đến đây vào mùa hè, nhưng nếu nhìn kỹ thì trên các đỉnh núi vẫn còn có thể thấy được tuyết. Cảm giác như là đang bước vào một thế giới hoàn toàn khác vậy. Để được ngắm khung cảnh này, nhà mình đã phải thức dậy từ 4 giờ sáng để tập trung đoàn và bắt đầu di chuyển lên chân núi tuyết. Hòa mình giữa những đỉnh núi phủ đầy tuyết, nhìn mặt trời dần xuất hiện sau những tầng mây. Đó là khung cảnh mà mình không thể nào quên trong chuyến đi Lệ Giang lần này. Càng lên cao, không khí sẽ càng loãng và sẽ càng khó thở hơn. Nhưng mà cũng thật may là từ đêm hôm trước thì gia đình mình đã chuẩn bị sẵn bình oxy để phòng cho trường hợp nếu cơ thể bị phản ứng với cao nguyên rồi. Ngay dưới chân núi tuyết Ngọc Long là Lam Nguyệt Cốc, một trong những thung lũng đẹp nhất mà mình từng thấy. Con bò giác trong ảnh này là Fred chỗ này đó cả nhà. Muốn chụp hình với em nó là phải tốn 50 tệ.
Và một ngày em nói chỉ làm việc 8 tiếng thôi nha. Điều làm mình bất ngờ nhất là màu nước ở nơi đây không phải là xanh biển, cũng không phải là xanh lá, mà là một màu xanh ngọc đặc biệt, thay đổi theo ánh nắng và thời tiết. Nguồn nước ở đây được tạo thành từ băng tuyết tan trên núi tuyết Ngọc Long nên trong vắt đến mức có thể nhìn thấy tận đáy. Đứng ở đây, nhìn mặt hồ phản chiếu những đỉnh núi tuyết phía xa, mình có cảm giác như đang lạc vào một bức tranh vậy. Để nguyên xì coi Quay nha. không? Quay không? Đó, để nguyên xì vậy nha.这是个神奇的地方，叫天天答应，叫地地答应。 Đây là chim mục đi lấy trà sữa. Tôi đặt May Thoảng còn nhiều hơn là tôi đặt Grab trà sữa Việt Nam nữa. Nè, Sa Panda nha. Kết thúc ngày thứ 5, trước khi về nước, mình và mẹ đã quay trở lại phố cổ Lệ Giang để làm một việc. Đó chính là chụp một bộ hình ở Lệ Giang. Có lẽ điều đáng nhớ nhất của chuyến đi này không phải là mình đã check in được bao nhiêu điểm, đã chụp được bao nhiêu tấm hình, mà là đã cùng mẹ ngắm nhìn được những nơi xinh đẹp như thế này. Những khoảnh khắc như thế này thật sự rất đáng giá hơn bất kỳ món quà nào.